SPTN is one of the nationwide network as well. And we also host a special guest. We have His Royal Highness from Afghanistan, the Prince of Afghanistan, the Abraham. He's right there. We also have certain guests, such as Wu, over here. And we have another media over there, so they will also have you. Dạ, thưa quý vị, mục đích của buổi hội nghị hôm nay là để thứ nhất giới thiệu tổ chức đồng nghĩa gốc Việt ủng hộ Kamala Harris và một số thành viên trong hội đồng quản trị của tổ chức này đến tham dự hội nghị Việt tại Quận Cam. Thứ hai là để ủng hộ nhân dân Kamala Harris. Thứ ba là để ủng hộ cho ứng cử viên Việt Nam và Việt Nam. So what happened on this year of VIP? Now you're all VIPs here. If you're here, you're VIP. But these are some of the special VIPs that we invited here and they came today for us. So we have an agreement with STLB. Okay, very nice. Nam Thủy Đoàn and Ân Vũ. We have two finalists coming here, and over there. We have Hải Nguyễn with câu lạc bộ CLNBTV. Okay, wonderful. And we also have Mr. Đảng with SPTN as well. We also have Mr. Kamala with Việt. And we all repeat again, Mr. Toby and we have quân, we have Hồng, we have Jimmy. Cảm ơn tất cả quý vị đã dành cho lời nói để phổ biến những thông tin quan trọng tương tự và cần thiết trong mùa bầu cử này. If we miss any media or VIP guests, please consider so we can properly announce your destination. Thank you so much. So with that said, why don't we invite our very the organizer for this event. We would like to share this short video of the news American or Paris Awards, the virtual kickoff on Thursday, September 9. Sau đây xin kính mời quý vị xem một video ngắn về buổi ra mắt trên toàn quốc của tổ chức cộng đồng người Mỹ gốc Việt ủng hộ Harris và năm tháng vừa qua. Trước đây, gia đình chúng ta đã đến bờ biển này để tìm nơi ẩn náu, hy vọng và quan trọng nhất là tự do. Freedom in America. Every family, every person on this call deserves the freedom to live without fear. I know that Vice President Kamala Harris and Governor Tim Walz will stand with us in this fight because one thing I know for sure, we're going to do something. In November, we will choose between two very different ways of looking at this country that we love. We will choose between division and unity and between a future where we can live freely or one where the government takes control over our lifestyle. Kamala Harris and Tim Walz, they see us, they believe in our freedom, and they support our right. And so we want to be there for that. This is exactly what we need in our leaders. We need to fight for every vote to make sure we don't end up with the alternative. So let's do everything we can to support the Democrats and ensure they're elected by an overwhelming majority. So we know
that we have to protect fundamental rights in this election cycle. We have to fight back against the Russia 2025 because this is the election to protect these rights. So I think certainly Vice President Kamala Harris is going to fight for our democracy. She's going to fight for our freedom. She's going to make sure that every American vote is protected. And certainly, as Democrats, we want to make sure that we challenge state laws that make harder for Americans to vote. I think that's going to happen when we have a majority in the House of Representatives. That's going to happen when we have a majority in the Senate. That's going to happen when we have President Kamala Harris and Vice President Tim Walz in the White House to protect our freedom and to protect our democracies. They both come from backgrounds of having families that worked really hard. Kamala Harris's parents came as immigrants for the educational opportunities that were available in California. Tim Walz grew up in a middle-class family. His dad is a veteran and an educator. They know what it's like to work that hard. Their life experiences really helps to understand what we go through as immigrants and as refugees here and what our communities experience. It is so important for me to see that our culture is represented in Washington, D.C., that we have a voice in Washington, D.C. that understands the struggles that we all went through or our family went through. The Vietnamese community made history in Georgia in 2022. 80% of Vietnamese voters voted for Senator Warnock over Herschel Walker. And we can make that happen again for Harris in 2024. This election is very important, not only in Nevada and all the battleground states, but all over the country. It doesn't matter if you are a Democrat or Republican or an independent, there's a lot at stake in this election. We need to make sure that our Vietnamese American community understand that this administration gives me hope that we will have true immigration reform that is smart, that streamlines the process for immigrants and refugees like my father and like my family to be able to come here in a quick manner. A Harris-Walz ticket gives me hope that we will be able to finally make some necessary changes that we know has bipartisan support within our community and within our country to have immigration reform that's going to protect our country, is going to help with economic stability and bring in jobs and reunite families. And that is what gives me the most hope. Kamala Harris understands the importance of a strong middle class, the very foundation that allows communities like my parents and me and our entire community to grow and succeed. So her focus on affordable health care, quality education, tax relief for working families like yours and mine will provide the support needed to lift up the middle class and ensure that the American dream is successful for everyone, including the Vietnamese American community in Michigan. When we talk about freedom, we're talking about freedom from hate, freedom from prejudice, freedom from violence, freedom from fear. It's the difference between the law and lawlessness, between chaos and crisis. I just want to encourage all of our communities across the country, wherever you're listening to set aside our differences, our party lines, to come together so we can demonstrate the strength and the unity and the spirit of the Vietnamese American people. It's not just about today, and we continue to move forward. We are the bridge between our heritage and the future that we want for our children, for our country, and now more than ever, let us use our voices, share our stories and our strengths so that we can make sure that our values are heard loud and clear. Để bảo vệ tự do và dân chủ, để bảo vệ đất nước và hiến pháp Hoa Kỳ, để đất nước Hoa Kỳ luôn được công bằng, bác ái, mỗi người dân đều được bình đẳng và có cơ hội thăng tiến thành công, để có một đất nước Hoa Kỳ hướng về tương lai tốt đẹp. Vào ngày 5 tháng 11 này, chúng tôi kêu gọi tất cả các cử tri người Mỹ gốc Việt trên toàn tổ quốc hãy tích cực bỏ phiếu cho phó tổng thống Harris và liên danh Harris-Walz để đất nước Hoa Kỳ và con cháu chúng ta có một tương lai tốt đẹp hơn. Alright, a big hand for that video. Thank you so much for bringing that today. That was extremely important. So before I invite up to the stage a very important person, let's do a little game, yes? So we brought a little cheese candy here. Đầu tiên, trước khi mà chúng tôi mời nhân vật quan trọng nhất của hôm nay lên, thì chúng tôi có một trò chơi, anh sẽ giải thích cho quý vị nghe cái trò chơi như thế nào. So ai mà trả lời đúng nhất là sẽ được cái quà này nha. Đừng nhanh nha. So
person who answers the fastest answer given will win the taxi stand. Ở nước Mỹ thì hiện tại có 46 tổng thống đúng không? 46 tổng thống thì quý vị nghĩ ra trong những tổng thống này người nào bị impeach 2 lần và người nào đã ăn dụng cho người vợ thứ nhất, ăn dụng người vợ thứ hai, ăn dụng người vợ thứ ba. Ok, chị lên đi, dạ, mời chị lên đây. Cảm ơn chị là người đầu tiên trả lời được câu hỏi đúng. Hai người nữa hả? Em có 2 quà luôn, không sao. Em con gái bên kia thì chị lấy cái màu xanh của anh. Màu xanh có một cái quà nữa. Dạ. Rồi chị lên đây để em cái lỗi chị Duyên. Tôi tên là Đỗ Ngọc Hà. Cảm ơn chị rất nhiều. Đây là cái quà của chị. Cũng mời em đem 2 cái. Dạ. Câu hỏi chắc để khó hơn chị xin là Ngọc Kim Hồ. Đây là quà của chị. Rồi. Chưa trả lời mà. Chưa có trả lời mà. Okay, so this person that I like to invite up is extremely important. The reason we're sitting here today, here in this room, because he had organized it with the whole team. So thank you to all the team as well. He is the national chairman of the Denise American for Harris Walls. And he also, many years ago, I got a chance to work with him. As you know, there's hurricane around the world, including the mid-states and east state part of the United States. So he and I worked together to help relieve the hurricane. That was the first time that I met him. And he's such a gentleman. The way he spoke, the way he radiates himself as a leader. So we put a hand together for Mr. Jungta. Cũng được khanh nặng với là Trung Tạo mấy năm nay, một người rất là hiền hậu và biết lo cho cộng đồng của chúng ta. Vâng, xin cảm ơn Alan và Linh Phượng. Có cái creative cái này chương trình mà quà này câu hỏi này không phải trong cái mở ra chưa có bấm giờ lỡ vô. Xin cảm ơn quý vị và đặc biệt là cảm ơn 2 người mà câu hỏi rất là khó nhưng mà có trả lời được để có thể làm được này quý vị. Và trước khi chúng tôi có vài lời thì chúng tôi muốn giới thiệu một người co-chair của chúng tôi, đó là dân biểu tiểu bang của Washington State, đến từ Seattle cũng join với chúng tôi hôm nay, đó là Thái Mỹ Linh. Ok, một cái người MC tức là một cái người mà co-chair chúng tôi thật sự là quý vị thấy trên cái video clip rất là nhiều anh chị em, nhưng mà chúng tôi làm ngắn gọn lại một cái video. Bên đó có tất cả là 7 người dân biểu tiểu bang của khắp các tiểu bang và một người thượng nghị sĩ và một cái người độc nhất duy nhất là anh Thiên Hồ, là một cái người mà công tố viên quốc gia đại diện người Việt đầu tiên. Rất là phải nói rất là hãnh diện cho những người trẻ chúng ta có những cái tài năng như vậy, và chúng tôi hy vọng rằng là chúng ta sẽ hãnh diện con em chúng ta trong tương lai. Thì và có một em nữa mà quý vị cũng thấy cũng là bay từ Texas, quý vị vừa đến đây, tức là từ phi trường vừa đến đây, thì em là cái người cuối cùng trước khi chúng tôi nói chuyện, và em cũng người edit cái video này. Xin mời David từ Texas, Houston, Texas. Cũng là một cái cô trẻ rất là trẻ và rất là nhẹ. Một số anh em bên ở đây cũng xin giới thiệu quý vị công xuân anh em bên Texas ở bên đây ngày hôm nay, từ ví dụ anh Nguyễn Đình Quốc và một số anh em ở Hoàng Bắc. Như vậy các anh thấy một vị trẻ của Houston cũng đại diện ngày hôm nay, kính thưa các anh chị. Và kính thưa quý vị thì chắc là để chúng tôi sẽ I will speak in Vietnamese to my fellow Vietnamese American, and my co-chair will speak in English for English people tonight. Okay. Kính thưa quý vị, chúng tôi là Tạ Trung, là chủ tịch toàn quốc của cộng đồng người Việt, người Mỹ gốc Việt ủng hộ Harris. Tiếng Mỹ chúng tôi gọi là Vietnamese American for Harris Awards. Xin trân trọng kính chào toàn thể quý vị đã đến hiện diện đông đảo trong ngày hôm nay.
Hôm nay trong cái bài nói chuyện của tôi cũng xin nhắc lại một vài điểm mà chúng tôi phát biểu trong cái ngày ra mắt ngày 5 tháng 9 vừa qua vì nhìn thấy. Tại vì chúng ta thấy đây là một sự ý nghĩa của những cái điều chúng tôi muốn tuyên thuyết ngày hôm nay có liên hệ. Lý do tại sao chúng ta phải ủng hộ bà Phó Tổng thống Kamala Harris và liên danh Harris and Ward vào ngày 5 tháng 11 này. Kính thưa quý vị, thì cộng đồng người Mỹ gốc Việt ủng hộ Harris và Ward đã ra mắt như quý vị cũng biết vào ngày 5 tháng 9 năm 2024. Chủ đề của buổi ra mắt chúng tôi là freedom, tức là tự do. Kính thưa quý vị, tự do và dân chủ, freedom and democracy là những quyền tối thượng mà Phó Tổng thống Kamala Harris tôi sẽ tích cực tranh đấu để bảo vệ nếu bà trở thành Tổng thống Hoa Kỳ. Đối với người Việt chúng ta thì tự do lại càng có ý nghĩa quan trọng hơn. Cũng vì hai chữ tự do mà hơn 1 triệu người chúng ta đã bỏ nước ra đi và cả hàng trăm ngàn người đã chết trên đường tìm thoát tự do. Và năm tới 2025 là năm kỷ niệm 50 năm cộng đồng người Việt tại hải ngoại. Kính thưa quý vị, để bảo vệ tự do và dân chủ, để bảo vệ đất nước và hiến pháp Hoa Kỳ, để đất nước Hoa Kỳ luôn được công bằng, người dân đều được bình đẳng và có cơ hội thăng tiến và thành công. Để có một đất nước Hoa Kỳ hướng về tương lai tốt đẹp. Và ngày 5 tháng 11 tới đây, chúng tôi kêu gọi tất cả các cử tri người Việt trên toàn quốc, đặc biệt là các cử tri những cái tiểu bang chiến địa, ví dụ như Georgia, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Nevada và Arizona, hãy tích cực bỏ phiếu cho Phó Tổng thống Kamala Harris và địa danh Harris and Ward để đất nước Hoa Kỳ chúng ta và con cái chúng ta có một tương lai tốt đẹp hơn. Xin cảm ơn quý vị. Và tiếp theo đây thì chúng tôi xin mời người cô cho chúng tôi đó là dân biểu của bang Washington State Thái Bình Linh có một vài nói chuyện với khán giả chúng ta. Please. Dạ thưa tôi là Thái Bình Linh, thân thật gửi lời kính chào rất là nồng nhiệt đến tất cả các cộng đồng của người Việt Nam mình ở khu vực Orange County, và cũng được biết là có rất là nhiều người đến từ những cái khu vực gần kề Orange County có cái cơ hội được nói chuyện với những người Việt Nam từ phương xa, thì cái đó là một cái niềm rất là hạnh phúc và sung sướng đối với người Linh, bởi vì là dân biểu tiểu bang Washington, cái cơ hội để mà nói chuyện tiếng Việt rất là ít, đa phần thì nói tiếng Mỹ, cho nên là xin phép được nói tiếng Mỹ hết cái vài phút này với lại mọi người. I am honored to serve with Anh Trung Tạ as the co-chair for in 2020 the Vietnamese American for Biden. And we successfully elected Biden as our 46th President of the United States. And so I thank you for your support and your vote. In 2020, during the Democratic convention, I have the honor to represent Washington State to cast the vote of delegate for President Biden. And that was the first time both from the Republican National Conference and the Democrat National Conference, a Vietnamese language was spoken, 2 simple words, xin chào. And I had that honor to do so, to put Vietnamese American and our language on the map. This is my dream personally, and I want to believe this is our dream collectively. We came here, my parents,
took us here to give us an opportunity to live freedom and democracy. Freedom is about able to speak our values, what's important to us. And I had that opportunity to do so, and I want us to continue to have that opportunity to do so. And that is why I'm joining Vietnamese American for Harris this year. I want to share a little story with you, and I think because looking from this point down, there are some of the seniors, my seniors, who might know this part of history. And I believe it's worth repeating, and I hope that you can share this story with your neighbors, your loved ones, because during the 2020 election, that particular election has divided our families so much. It took us 4 years to attempt to mend that division, and this year is not different. We need to know why we do what we do, and we should not allow any of these individuals to divide our families, our communities, our people. This is the story. My family came to the United States in 1983, so I do not have the knowledge of the Vietnamese family landed in Camp Pendleton in 1975, 1976, and I believe 1977. At that time, U.S. Congress did not pass any law as far as recognize the legality of Vietnamese refugee. The first act that was passed in Congress was not until May 28 of 1975 to recognize the legality of Vietnamese refugee in the United States. In the meantime, Vietnamese had landed in the U.S. March, April 1975, and in the space of not knowing where to go. At that time, California governor was Governor Jerry Brown. He's still alive. He is a Democrat. And he refused to receive Vietnamese refugee in California. At that time, the governor in Washington State was Governor Dan Evans, and he was a Republican. He came down to Camp Pendleton. He sent his staff, and he willing to receive Vietnamese refugee, and not only Vietnamese refugee, but all refugee coming to the United States after the war, that is including Cambodian, Laotian, Hmong, and other ethnic people who have to leave their country because the end of the war. I had the privilege to come to Governor Dan Evans' home to invite him to a commemoration for 50th year anniversary next year as the guest of honor, as a way that the Vietnamese peoples always share our gratitude to the people who care for us. I visited him on Tuesday. He passed away, 98 years old. I share with you this story to highlight several things. Things number one, if I was not being elected as a Vietnamese elected, we wouldn't have the capacity and ability and opportunity to create a statewide commemoration of the 50th year's anniversary, Washington State receiving this first wave of refugees to our state on May 20th, 1975.
and that will be the day we commemorate this event. We wouldn't have a representative who visited somebody who has the first hand in getting the Vietnamese refugee settled in the United States before Congress act. Congress passed the act. They still have to wait for the president to sign on May 28th, but Washington received the first group on May 20th. Again, I share that because I want to highlight the importance of why we need to elect Derek Chung. That's why we need to elect all these names, Jimmy Pham and Phu Nguyen. We need to elect up and down ballot because Vietnamese representation matter. To me, it's not about the power that the communists did to my parents by putting them in jail. To me, it's the power to uplift our voice, to have the opportunity to be in the room and talk to the people who could make the difference in everybody's daily life. And I hope you believe, as parents, as grandparents, you have educated us so well, that we are going to govern with kindness, with compassion, and with gratitude. But we cannot do this alone. We could only do this if we have the President of the United States being able to see us, know us, understand us, value us. And because of that, I too will ask for your vote, for you to share the story I just shared with your family, with your neighbor. And yes, I went to a Republican governor to thank him, for his decision. And I will not vote for Trump, who is not a true Republican, and I will ask you to vote for him. Thank you. Thưa quý vị, thì trước khi mời em David Quyện, một người trẻ viết trong cái group của chúng tôi có vài lời, thì chúng tôi cũng có share muốn, tại vì bà xã tôi là một trong những người đầu tiên đến được cái người mà governor đã bông so đến thành phố Seattle, thì đây là một cái nhân chứng bà xã tôi đã đến thành phố Seattle vào năm 1955. Where is Holly, my wife? Where is she? Ok, thì cho nên đó là chúng tôi là có một nhân chứng chứng kiến là cái điều mà cô Thanh Linh vừa nói, và cũng rất là chúng tôi thì vượt biên cho đến năm 78 mới đến Seattle, và chúng tôi gặp nhau bên đó. Thì bà xã chúng tôi cũng là một, quý vị không biết trường Seattle có trường University Washington, bà xã tôi là cái người mà alumni của trường này, cũng giống như Millen. Một lần nữa chúng tôi xin giới thiệu em trẻ đi của chúng tôi, co-chair David Nguyễn, xin mời em. Dạ, trước hết xin trân trọng kính chào đến tất cả quý vị đồng hương có mặt ngày hôm nay. Con tên là David Nguyễn, một trong những đồng trưởng ban của nhóm người Việt, người Mỹ có việc ủng hộ Harris Falls đến từ Houston, và con thuộc thế hệ thứ hai sinh ra và lớn lên tại Mỹ. Con hiểu rằng việc đi bầu có thể không phải là ưu tiên hàng đầu đối với một số người trong cộng đồng của chúng ta. Nhiều người vẫn cảm thấy rằng tiếng nói của mình khó có thể tạo ra sự thay đổi lớn. Nhưng điều con xin chia sẻ là cuộc bầu cử này không chỉ là về chính trị, nó về tương lai của chúng ta và tương lai của con cháu của chúng ta, về những gì chúng con sẽ phải đối mặt khi trưởng thành. Từ việc đối phó với biến đổi khí hậu đến an toàn công cộng. Là thế hệ trẻ, chúng con biết rằng không dễ để giải quyết những vấn đề lớn như vậy. Nhưng chúng con biết rằng chúng con không thể làm điều đó một mình được.
chúng con cần sự hỗ trợ của rất nhiều thế hệ đi trước. Và một phần sự hỗ trợ đó là khuyến khích cho con cháu đi bầu tham gia và đóng góp vào tương lai chung của chúng ta. Và chúng ta không chỉ nghĩ về hôm nay mà còn nghĩ về ngày mai, về thế hệ sau này. Đây là cách chúng ta có thể đảm bảo rằng những nỗ lực và hy sinh của chúng ta, của các thế hệ đi trước, không chỉ đơn thuần là quá khứ mà là nền tảng cho một tương lai tốt đẹp hơn. Hy vọng chúng ta có thể cùng nhau tạo ra sự thay đổi cho con cháu và tương lai sau này. Chúng ta không thể quay lại quá khứ và hãy cùng nhau chiến đấu và chúng ta sẽ chiến thắng. Xin cảm ơn quý vị. Và cuối cùng thì chúng tôi xin chân thành cảm ơn bác sĩ Ngô Bá Định. Xin mời bác sĩ Ngô Bá Định lên. Và xin đứng lên cho đó mọi người ăn ngon đấy, bác sĩ. Và cũng như luật sư người Lâm Phủ, cũng như anh Nguyễn Trọng Phú, anh Nguyễn Trọng Phú đâu đứng lên, là ba vị này cùng với chúng tôi đã bảo trợ cho cái chương trình ngày hôm nay. Thì một lần nữa xin cảm ơn ba người. Và chúng tôi cũng đặc biệt là cảm ơn các chị bên ban ẩm thực đã cho chúng ta một bữa ăn rất là ngon miệng hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Tiếp theo đây chúng tôi xin trân trọng mời các vị ứng cử. Chúng tôi có thay ghế trong hội trường hiện giờ có Jimmy Tam. We'd like to invite up to some of the candidates that's running for political position. First is Jimmy Pham. He's running for. We also have Phú Nguyễn. Phú, can you come up here, Phú? Who's running for the college board? Sau mỗi người sẽ có 2 phút để trình bày với khán giả. Is anybody else running for something? You are? Please come up here as well. We'd love to have you. I think that's Sky, correct? Yes, Sky, come on up here. Yeah. Anybody else running for something? Running at my work is great. That's a great thing you do for your health. You can run away from Trump if you like. I'm gonna do that. Okay, big hand for Jimmy. Yeah. Thank you, Alan. It's not the first time I haven't been on stage with you in a while, so maybe a week, okay? Jimmy, thưa đồng bào quý, Jimmy là đang tái cử cho dân biểu State Assembly, okay? Ở trên tiểu bang thủ đô Sacramento, okay? Thì Jimmy muốn hôm nay bắt đầu nói tiếng Việt một chút để người đồng bào nghe Jimmy, nhưng mà Jimmy sẽ thay đổi cái tiếng Anh để dễ nghe hơn, ok? Thì cảm ơn rất nhiều cho anh Trung Tạ và quý đồng hương để mời Jimmy lên hôm nay, ok? So I'm going to switch over. My name is Jimmy Pham. I'm a candidate for State Assembly District 70, okay? I have lived here my whole life in this area. My mom is sitting right here. It's a Sifu Waiku, okay? She has had a long history with my father in this community. If people don't know, my father was one of the founders of this community in Saigon. And that has probably been the primary impetus of me running because I have a pretty lucrative law practice and I do immigration law. But if I'm elected, I have to put that away to become a state assembly member. And I feel that at this point, it is my choice and duty to do that for this community. Why am I here today? Because I've seen this community, the Vietnamese community, being, I want to use the word, the English word, gaslighted by the leaders in this community. And I've seen it for many years. I have been a Westminster Community Services Commissioner. I have now the chair of the Traffic Commission. And I have seen leaders in this community basically use fear tactics to gain your vote, okay? And I don't think that's right, okay? And I need the Vietnamese community to understand that as a representative, as candidates, we should be having your back. We should not be scaring you into voting for us so you can lead us, okay? And that's what I see in the leadership today, okay? My opponent is Tree Top. He's an opponent, I'm sure his office is right upstairs, okay? I haven't seen him do much, okay? He has been voted in for 8 to 10 years as mayor of the city. And people can see the infighting in Westminster. People can see the people that he has endorsed and whether they're doing good things
for bad things to my community. And this is a community that my father started, okay? Jesse one from who passed away 8 years ago, and I care for the people deeply. And I'll tell you what, even though Jimmy was acting good, it's like, why? Okay? But one of the things I came back here was to come back to take care of my mom and my grandmother. And it's come to a point where I will take the ability to protect and defend the Vietnamese community that my father helped started. So that's why I'm running for state assembly. I appreciate you guys allowing me to come here today. And we have a campaign office on Brookhurst, McFadden and Beach. And I invite you to come talk to me more about our campaign and what we're trying to do. Okay, go ahead and over to you. Thank you. Before you go, I have a quick question for you. Now, Rojita has been in the community for a long time, right? So what will you do different from him? Great question, Alan. Thank you so much, okay? So, as a litigator, as you know, this is an easy event for me to attend because I've been fighting Donald Trump for the last 7 years, okay? I've seen Donald Trump abuse the system in the USCIS. I've seen him throw immigrants out. I've seen him deport Vietnamese immigrants. I've seen him deport Central Americans, okay? So I'm gonna take that fight. I'm going to take that fire to the state assembly to represent the 466,000 residents in this district, okay? And fortunately for me, okay, up there in Sacramento, there's 62 Democrats, 18 Republicans. If Treetop was the best politician there, he's still not going to get knocked down because the Assembly Speaker has endorsed me, Robert Rivas. The Attorney General of California has endorsed my campaign. Congressman Luke Correa, many people up in Sacramento, which I've been up here 6 times, have endorsed my campaign. And it's just the ability to sit at a table and work with somebody. And they want to work with the Vietnamese community in Orange County. They've told me, but they just don't understand how the Vietnamese vote. And unfortunately, in the past, we have shown to vote and work for Republican. But again, Democrats are not socialists, and they're not communists. Okay? I'm definitely not a communist. Okay? So we can still not the power is in the community now. Thank you so much for the answer. Thank you, Jimmy. Up next, who? Up next is who is running for the school college district, right? Yes, cảm ơn Alan Ford. Xin chào các cô chú chú bác. Con là Vũ Nguyễn Em Thiều, đang là thành viên trong hội đồng quản trị của học khu Tam Giang. Kỳ này đang ứng cử cho cái chức vụ học khu cộng đồng, đại học cộng đồng Phú College District. Nhưng mà xin phép là hôm nay cũng không muốn nói chuyện về Phú, tại vì hôm nay là một buổi rất là quan trọng để nói chuyện về cộng đồng Việt Nam chúng ta và tương lai của đất nước Hoa Kỳ. Thì cái việc mà cái vấn đề mà chúng ta có mặt ngày hôm nay là tại vì chúng ta không muốn đất nước mình đi ngược lại. Chúng ta không muốn đất nước này trở thành một cái đất nước đa số cộng đồng. Trong một cái gia nghèo quý vị thế hệ đi trước đã bỏ nước ra đi hy sinh để mà chúng ta có được tự do, dân chủ, nhân quyền. Không có thể nào mà chúng ta bây giờ hy sinh những cái gì mà chúng ta bỏ cái đất nước độc tài qua để có quyền tự do, dân chủ. Chúng ta sẽ không đi ngược lại với cái xã hội đó. Nên cũng mong rằng cộng đồng chúng ta, tất cả mọi người hãy nói chuyện với nhau, khuyên là thuyết phục tất cả mọi bạn bè, những người khác cộng đồng. Gia đình chúng ta, gia đình cũng có những người Maya, cũng có những người bầu trong Trump. Không sao, mình coi như những người đó không phải là kẻ thù của mình, đúng không? Những người đó là gia đình của chúng ta, là bạn bè của chúng ta coi những người đó như là những người đang bị một cái bệnh gì đó. Nếu chúng ta có gia đình là bệnh hay là bị chúng ta lúc nào vẫn lo để thương họ thêm. Nên chúng ta không có tránh xa những người đó, nhưng mà chúng ta phải làm sao thuyết phục để mà họ hiểu được là xã hội chúng ta lúc nào cũng tiến bước và đi tới. Và một điều nữa là cũng nói là anh Director cũng ở đây, nhưng cũng xin nói một chút xíu về anh Director để
cộng đồng chúng ta, làm sao mà ủng hộ và bỏ phiếu cho Derek, cho Jimmy và cho tất cả những ứng cử viên mà không có mặt hôm nay. Sau 50 năm chúng ta có thể có người dân biểu đại diện cho cộng đồng chúng ta ở thủ đô Việt Nam cộng sản. Lần đầu tiên ở đây, ở cái vùng này, chúng ta cần phải làm sao mà kêu gọi cả đồng bào chúng ta, bầu cho anh Derek Trần, để làm sao mà chúng ta có sau 50 năm có một người dân biểu liên bang đại diện cho cộng đồng chúng ta. Bất kể là dân chủ hay là cộng hòa gì hết, right? Chúng ta cần một người đại diện để chúng ta có tiếng nói. Và sau 50 năm đó, đây là lúc mà chúng ta cần. Và chị Thu Hà cũng là một người ra tranh cử cho trở thành một người mayor đầu tiên, người Việt Nam đầu tiên ở thành phố Toronto. Thì mong là tất cả mọi người ở đây cũng dùng phiếu bỏ cho đi cho Thu Hà. Cái phần phiếu này không có được không lại đây. Vâng, thì Thái Việt Cam là 4 năm đã phục vụ cho cộng đồng Santana. Thì mời quý vị nhớ kêu gọi bà con bỏ phiếu cho Thái Việt Cam ở Santana. Và Stanton ngay ở phía bắc thành phố Westminster là cô Alice Hồng Vân cũng đã phục vụ 4 năm trong cái City Council của Stanton. Xin bỏ phiếu cho Thái Việt Nam là Alice Hồng Vân luôn. Là không? Vui ơi, các bạn hôm nay cũng rồi, em biết là anh xin mời thầy Cao. Thầy là cũng là one of the famous YouTuber trong cộng đồng Việt Nam mình. I guess everybody is surprised I'm not here. Lên đây cũng như anh Chính Tạ, luật sư đỡ phụ, bác sĩ Ngô Bá Định đã sponsor, cũng như ban tổ chức đã tổ chức cái rally hôm nay. Thật sự Khải không có phải là đảng Dân Chủ, Khải chưa có declare Khải là thành viên đảng Dân Chủ. Nhưng mà Khải có predict trên kênh phố Sa TV của anh Vũ Hoàng Lân là Tổng thống Donald Trump sẽ thua và sẽ thua landslide. Khải all in, Khải kêu gọi tất cả mọi người phải ủng hộ, tất cả người Việt có bổn phận trách nhiệm phải bỏ phiếu cho luật sư Derek Trần kỳ này. Và giống như anh Phú có nói, đây là cơ hội duy nhất chúng ta có thể đưa một người có việc vào chúng ta là dân chủ liên bang và diện thành 45 khu vực nước Sài Gòn. Cũng như nếu mà được, hy vọng là trong tương lai mặc dù còn 2-3 nữa, hy vọng các bạn ở đây có thể Phú và những người dân luật sư chuyên vi phạm đã kêu gọi được giới trẻ, các bạn trẻ Việt Nam, gia đình sinh viên học sinh, những hội đoàn trẻ, các bạn phải vận động giới trẻ tham gia. Khải thì đã mình thêm một cái website 30 năm nay rồi, Việt Youth. Khải lấy cái nickname là Việt Youth già rồi, mà hồi xưa là Khải vận động với giới trẻ, ra hy vọng như vậy. Riêng về Khải thực sự ấn tượng đối đầu với luật sư Đi Nam Nguyễn. Khải không có kêu gọi quý vị bỏ phiếu cho Khải để lật đổ luật sư Đi Nam Nguyễn. Let's not now, lần tới Khải sẽ run against Nguyễn Quốc Linh nếu mà không có người khác. Nhưng mà Khải hy vọng quý vị có thể kêu gọi bạn bè truyền miệng để giúp Khải vào được cái hội đồng director của cái sở vệ sinh của Midway City. Tại vì các bạn biết rồi, quý vị biết rồi, mấy chục năm nay mỗi năm cái sở vệ sinh có một cái ngân sách 50-60 triệu đô la mỗi năm, và họ toàn là người của băng nhóm một băng với nhau, không họ điều hành cái băng đó. Cái sở vệ sinh đó 20 năm nay cái số tiền nó lên đến 100 triệu đô la. Chúng ta có ai biết họ dùng cái tiền đó làm gì hay không, họ chia trả cho ai, ký hợp đồng với ai. Nếu mà Khải vào được đó, Khải sẽ phân phối tất cả, và Khải đã làm cái chuyện đó. Rất mong được sự ủng hộ của chúng ta. Cảm ơn Khải rất nhiều. Tiếp theo đây chúng tôi xin trân trọng mời luật sư Đỗ Phủ đại diện cho Hội Dân Chủ Người Việt. We would like to invite Attorney at Law, Mr. Đỗ Phủ, come up here and give us his Now, this gentleman here, he actually saved our life. Okay, so I'll tell you a little quick story. In 2020, when we rallied for President Biden, just peaceful protest, peaceful rally via Bolsa, and then a huge group of MAGA came, and they were about to attack us. You know who saved us? It was his group.
It was this motorcycle group that came and blocked the MAGA from attacking us. Yeah, so thank you to you. We always remember you. Cảm ơn quý vị ở đây và cảm ơn quý vị. Tôi nghĩ là mỗi một lá phiếu của chúng ta đều rất quan trọng. Và nếu quý vị đã tới đây, tức là quý vị sẽ đi bầu, nhưng mà chúng ta cần làm việc khác hơn nữa là chúng ta kêu gọi những người chúng ta quen bỏ phiếu bầu cho bà Harris. Chúng ta không thể nào chúng ta qua cái Mỹ, chúng ta đã trốn cộng sản, chúng ta bỏ xứ đi, chúng ta qua một nơi chúng ta có tự do nhân quyền không trọng tài, và chúng ta nên khuyên những người mà bạn bè chúng ta là đừng bỏ phiếu cho một người Mỹ dân như không. Tôi phải nói là người dân đúng là ông đem những cái chuyện mà coi như là xấu xa nhất của con người chúng ta để ông bắt hiêu những cái đó, kêu những đó bầu cho những chuyện đó. Cho nên tôi nghĩ đó là chính sách mỹ dân, và chính sách mỹ dân thì chúng ta phải làm những người bầu trong một cảnh tình. Nên nếu quý vị có bạn bè thì mình kêu gọi những người đó làm ơn mình dùng. Và đặc biệt là nếu mà để mình tránh cái vấn đề mỹ dân xảy ra một lần nữa cho đất nước Hoa Kỳ đó, thì chúng ta hãy bầu cho bà Harris và bầu cho những người bạn trẻ mà có thêm ngày hôm nay tới đây để họ là những người tinh thần bỏ ra công sức, bỏ nhiệt huyết để ứng cử. Và khi ứng cử làm chức vụ ở trong chính quyền tôi nghĩ đó là một sự hy sinh. Đây chúng mình bầu cho từ Jimmy tới Derek, cô Lai Trung Hà, cô An, cô Thái, anh Phú, người cùng tên tôi. Rồi đấy chúng mình hỏi bài là có người này có người gì không, hỏi Phú kia mà không tự biết là lúc nãy xem con nhỏ tôi gọi là Phú Ngọc. Phú 4, Phú 2. Nên một lần nữa là kêu gọi quý vị tới đây và cảm ơn quý vị đã tới để ủng hộ tinh thần cho anh em nằm trong cái tổ chức ủng hộ bà Harris for All. Cảm ơn quý vị tới đây ủng hộ tất cả những người làm trong cái chương trình này. Đây cái nhiệt huyết mà chúng ta, tôi nghĩ là chúng ta cái lượng của chúng ta phải đưa cho họ, chúng ta tiếp tục có lượng tới cái bầu cử. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn được phụ rất nhiều nha. Thank you for saving us. I hope we can save democracy together. Yes. That's right. That's right. Tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng nghe giọng hát rất là hay của Alan Võ, người làm MC và là cũng là một trong những ca sĩ rất là nổi tiếng trong cộng đồng của chúng ta. Anh sẽ cho mình nghe hát đây nhiều. I'm going to sing you a song called "You're My Everything," meaning Kamala Harris is our everything, and all the people that vote for him is our everything. So thank you. After me will be our lovely MCs who will be singing the song on this one. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above me makes the bluebirds sing. The stars that twinkle with me in the sky tell me how. When I hear your voice, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head is spinning. Deep within I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring.
You're my everything. See you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day, I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never feel something, for I am you. So everybody for coming to do a wonderful and rally for Kamala Harris for president and the rest of the country. You're my everything. I live upon the and see the sky above. I swim within the ocean, sleeping. You never have to worry, never do, for I am you. When I'm home, there's nothing more in the lonely night. I'll come to you and say, yes, so strong, when I get stronger, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head in the spirit, with you, I'm in love. Okay, everybody, la la la. We wish you the best with your head. I hope all right, that is my energy. Thank you. Okay, my chuyện thứ nhất là có biểu diễn của sự kiện này là anh David Phạm. Rồi xin mời Phong đi được. Chào mọi người, em tên là Phong. Thì Phong xin đại diện cho nhóm đóng trong trên thành đường. Nhóm thành lập cũng được 8 năm, 9 năm rồi. Phong xin cảm ơn mọi người đã có một bữa tiệc là ấm cúng hôm nay. Nhóm thì Phong xin nói là nhóm chủ trương, nhóm là gì là phải ủng hộ
và cho Harris gọi, nhưng mà quan trọng nhất là những cái người ở dưới nữa, thì cái đó nó quan trọng hơn cộng đồng của mình hơn. Hỏi cho Ly này, hỏi thì Biden tiến chủ cảm thấy. Xin kính chào tất cả quý vị. Xin cảm ơn ban tổ chức đã tổ chức buổi ra ngày hôm nay cho anh Harris. Tôi là David Phạm, đại diện cho nhóm Việt Mỹ Dân Chủ và Tân Hữu, nhóm BDF. Nhóm này thành lập cũng mấy năm rồi. Từ sau cái ngày mai ngày khác ở ngoài Đảng thì nói về những cái xin cảm ơn tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay. Mặc dù tôi thăm dò cho thấy là Harris đang dẫn trước trong một ít, nhưng hy vọng chúng ta sẽ không nên quá chủ quan mà ngày 5 tháng 11 vẫn phải đi bầu cho Harris, không nên quá chủ quan. Nếu chủ quan quá có thể sẽ bị như năm 2016 của nào tiên quan. Nên xin quý vị đừng nên quá chủ quan, mặc dù poll có cao hơn một chút, nhưng ngày 5 tháng 11 quý vị cũng rất đừng phải đi bầu. Và ngoài vấn đề ủng hộ cho dân Harris thì yêu cầu tất cả quý vị địa phương này cũng nhớ ủng hộ cho những quý vị có đây trong cuộc đời. Xin cảm ơn tất cả quý vị, và ngày 5 tháng 11 xin đừng quên bầu cho Harris và không nên quá chủ quan là sẽ bị thất bại năm 2016. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Cảm ơn anh Lý và con rất là nhiều. Chúng ta sẽ đi vào chắc chắn là chúng ta sẽ còn vote blue all the way through, right? Bây giờ tiếp theo đi mình xin được trình bày bài hát là thơ âm tím. Định mặt nó xanh rồi nhưng mà tại vì các bạn hát là thơ tím nên là âm tím nhưng mà không được đâu. Để mời anh. Em sống trong chiều bé, chiều xưa, óc em thương thức tha, bước trên đường vườn hoa, lắm mây chiều qua. Từ khi yêu anh, mắt xa không biết sợ thương cho em, ngỡ ngỡ chưa biết đến trời đã sẽ khốn cùng
Ban nhạc này là của Sammy. Sammy nếu mà quý vị thích cái ban nhạc và thích cái âm thanh của ban nhạc rất là chuẩn và hay thì chúng lại cùng với lại Sammy nha. Bây giờ quý vị muốn nghe anh Trung Tạ hát không vậy? Yes, yes. Ok, xin mời anh Trung Tạ lên hát cho tụi em một bài cho vui nha. Dạ, thưa quý vị thì trong chương trình này chúng tôi rất là nhiều, còn nhiều rất là ca sĩ, ví dụ ca sĩ Kim Mai rất là nổi tiếng, phải có ca Minh Khoa, rồi dĩ nhiên cái bài hát rất là đặc biệt của bác sĩ Định, nhưng mà chúng tôi lên đây để mà testing cho âm thanh trước, để mà những ca sĩ chuyên nghiệp hát sau. Chúng tôi xin hát bài Áo lụa Hà Đông để mà mời quý vị về lại những nghệ sĩ hoạt động xưa. Bởi vì em mặc áo lụa Hà Đông, anh vẫn yêu màu áo ấy vô cùng, anh vẫn yêu màu áo ấy vô cùng, anh vẫn biết em ngồi cây tóc anh và mùa thu rạng rỡ chung quanh, linh hồn anh vội vã vẽ chân dung, cày vội vã vào trong hồn mà người em chợt đến chợt đi anh vẫn biết trời chẳng mưa trời nắng chẳng vì đâu, nhưng sao đi mà không vào nhau để buồn tiếng thở buồn em ở đâu hỏi buồn yêu con dưới hồ anh màu áo lụa anh vẫn màu áo ấy vô cùng. Vâng, chương trình còn tiếp tục nhưng mà đang tới cái phần hát hò, do đó thì có lẽ là chúng ta cũng rời khỏi khu vực này. Vâng, hẹn gặp lại quý